Chuyện tình của diễn viên Phương Oanh và Sắc Nguyễn Hòa Bình Những hình ảnh của Sắc Nguyễn Hòa Bình và nữ diễn viên Phương Oanh đi du lịch cùng nhau đã xuất hiện trên mạng xã hội được công chúng quan tâm. Trước những thông tin này, Sắc Bình nói với báo chí đã chia tay vợ cũ và sống riêng hơn 2 năm qua. Sắc Bình thừa nhận, từ trước đến nay tôi luôn duy trì thói quen kín tiếng về các thông tin đời tư vì ai cũng có cuộc sống hoàn cảnh và cá tiến riêng nên đây cũng là lần hiếm hoi tôi chia sẻ có giới hạn về đời tư của mình. Tôi đã có cuộc sống độc thân từ hơn 2 năm nay. Trong vài tháng gần đây tôi quen biết, tìm hiểu và có mối quan hệ tình cảm với Phương Oanh. Về phía Phương Oanh, trước đây có từng chia sẻ với báo chí về mối tình với một Việt Kiều sinh năm 1987. Cô từng khoe về bạn trai cũ rằng, anh cao, gầy rong rỗng, tôi cũng thích mẫu người như vậy. Trong buổi hẹn, tôi nói là chính còn anh chăm chú nghe ánh mắt và nụ cười của anh khiến tôi cảm thấy cuốn hút hai người bị hút nhau hoàn toàn mọi chuyện sau đó diễn ra tự nhiên giải thích thêm về tình trạng hôn nhân của mình sắc bình cho biết đã nộp đơn đồng thuận ly hôn ra tòa án và sống độc thân hơn hai năm nay trước đó mạng xã hội chia sẻ hàng loạt hình ảnh video thân mật của phương oanh và sắc bình điều này làm dấy lên những ý kiến trái chiều cho rằng Nữ diễn viên là người thứ ba xem chân vào cuộc hôn nhân của gia đình doanh nhân nói trên. Phương Anh là diễn viên tay ngang xuất thân là người mẫu. Cô thành công với phim ảnh và gây ấn tượng với khán giả qua bộ phim Quỳnh Búp Bê – Hương vị tình thân. Khoảng một năm qua, nữ diễn viên không tham gia đóng phim, tập trung cho dự án kinh doanh riêng của mình. Với chiều cao 1m70, vóc dáng nóng bỏng và gương mặt xinh đẹp gây thiện cảm, ở độ tuổi 33, độ nóng của tên tuổi Phương Oanh dường như đang ở trên đỉnh cao. Sát Bình tên thật là Nguyễn Hòa Bình, sinh năm 1980. Anh là nhà sáng lập kiêm chủ tịch của một tập đoàn về công nghệ. xác định được nhiều người biết đến hơn từ khi tham gia chương trình Thương Vũ Bạc Tỷ Sát Thanh Việt Nam.